Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Trước đây ai cũng cho rằng thầy cô luôn là những người nghiêm khắc nhất. Nhưng thời thế đổi thay, ông trời đã tạo ra những địa chấn, là những cô cậu học trò siêu quậy, thì hội giáo viên nhà người ta sẽ là điểm nhấn để trị những học sinh như thế này. Thầy cô của ngày hôm nay thực sự đã khác xưa rất nhiều, vui tính hơn, hài hước hơn và khiến học trò nhiều phen phải quỳ lạy với độ lầy lội của mình. Nói đâu xa, những lời phê trong bài kiểm tra, trong sổ ghi đầu bài vân vân cũng nhiều phen làm học sinh cười trong nước mắt. Dù là bài kiểm tra bị điểm kém, nhưng cũng không thể nào nhịn cười được với những nhận xét ấy. Muốn biết các thầy cô đã phê như thế nào? Các bạn hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá 7 lời phê của giáo viên Việt Nam khiến học sinh choáng váng. 7. Lời phê si tin của giáo viên. 12 năm học trên ghế nhà trường, chắc các bạn cũng đôi lần phải xị mặt bởi những lời phê gay gắt của giáo viên. Tuy nhiên lại có số ít bạn khi nhận bài kiểm tra với điểm số không mấy khả quan, nhưng lại cười không nhạt được miệng khi đọc những lời phê hết sức si tin của thầy cô giáo. Như trong bài kiểm tra môn lịch sử này, với số điểm 9,75, học trò đã nhận được lời phê bất ngờ từ giáo viên. Thay vì dùng những lời nhận xét thông thường, giáo viên bộ môn đã ghi hẳn nguyên vàng câu nói của Binz và ô lời phê. Câu nhận xét mang thương hiệu của nam rapper Big City Boy: Amazing, good job em. Những lời phê si tin của giáo viên còn có thể kể đến như bài kiểm tra tin học này. Đối với nhiều học sinh, đây là môn học khiến ba thể toát mồ hôi vì độ khó. Do đó, sau khi phát bài, nhiều học sinh của lớp này phải nhận về số điểm không mấy khả quan. Nhưng các cô cậu lại cười vỡ bụng với lời phê của giáo viên: đừng mơ mộng nữa mà tỉnh lại học đi em, hay tiết kiệm giấy quá là không ổn em. Còn ở phép chia này, đến thầy cũng bó tay, nhưng thay vì gắt gỏng với bọn trẻ, người giáo viên này để lại một lời nhắn nhủ cả đời khó quên cho chủ nhân bài kiểm tra: chia gà thế. 6. Những đôi bạn cùng tiến. Những tháng ngày học sinh cho chúng ta rất nhiều kỷ niệm, từ những thầy cô thân thương đến những đứa bạn thân thiết, có phước cùng hưởng, có nạn cùng chia, rồi cả những lời nhận xét chân thành, đầy sự an ủi, động viên của thầy cô, khiến những đôi bạn thân không khỏi phải vừa khóc vừa cười. Như trong lời phê, hai từ thôi, lạc trôi, đã làm không đúng rồi còn cho bạn xem bài, tạo điều kiện cho thể lực của bạn phát triển. Giáo viên này dường như là fan của Sơn Tùng MTP thì phải. Còn lời phê này khi được chia sẻ đã nhận được hàng chục nghìn lượt thích cùng hàng ngàn chia sẻ và bình luận. Nhiều người đã cười nghiêng ngã khi nhìn thấy sắp bài thi cùng với lời phê dành cho bài điểm 10. Em có biết vì chữ xấu mà bao nhiêu học sinh phía sau phải viết sai không? Xếp theo sau đó là 4 bài điểm 2 cùng lời phê dứt khoát: xem bài bạn. Vì vậy các bạn nên nhớ là viết chữ cho đẹp trước khi cho bạn copy bài nhé. Ngoài ra thì cộng đồng mạng còn có dịp phì cười bởi lời phê không đụng hàng và mang tính chất khoa học, nên kiểm tra AND. Lời phê này dành cho những bài thi giống nhau, đến cả chú thích cũng chung khiến giáo viên nghi vấn. Năm. Khi bạn là thánh chém gió. Cảm xúc của thời học trò luôn lên xuống theo điểm kiểm tra hay điểm thi. Các bạn có thấy đúng không? Mỗi lần nhận lại bài kiểm tra, có lẽ cũng buồn vì điểm kém, nhưng một số học trò vẫn phì cười trước dòng nhận xét độc đáo của giáo viên bộ môn. Trong một bài kiểm tra môn sử được đăng trên mạng xã hội, một học sinh đã nhận được 2 điểm cùng lời phê: chém gió thảm họa. Chắc là bạn ấy không thuộc bài nhưng lại hay nói hay viết, thế là được giáo viên tặng cho lời phê theo đúng tính cách của bạn. Còn trong bài kiểm tra này, giáo viên cũng đã cạn lời với khả năng làm bài thi của học trò mình. Đọc bài của em như đọc một cuốn tiểu thuyết, rất dài và khó hiểu. Còn đối với lời phê này, các bạn nghĩ sao? Hắn có tin vào phép màu không? Theo thầy, phép màu luôn tồn tại và ít nhất nó xảy ra vào một thời điểm. Với em là trong bài kiểm tra giữa kỳ, chém gió thì thôi rồi. Bài kiểm tra này thì lại nhận được điểm 0 và kèm theo dòng cần phiên dịch của giáo viên. Bên cạnh đó là yêu cầu cần viết chữ rõ nét hơn thì mới đạt yêu cầu cơ bản. Đúng là ngôn từ của các thầy cô trong việc phê bình học trò của mình không phải dạng vừa. Bốn. Học sinh có IQ cao. Khi đối mặt với những đứa học sinh có IQ cao, đôi khi các thầy cô giáo cũng phải vất vả lắm chứ. Để có thể đưa ra được những lời phê hợp cảnh, hợp tình, cũng như trong bài kiểm tra toán này, không biết bạn học sinh đã chép sai đề hay nghịch ngợm chép thêm đề khác, khiến giáo viên phải thốt lên: chép đề khác vào đây để làm gì? Đúng là một câu hỏi lớn không lời đáp. Còn người giáo viên này thì bày tỏ nỗi thất vọng tràn trề khi để bút viết lời phê: chép đúng được một câu thôi sao? Hay trong bài kiểm tra giữa kỳ môn hóa học, giáo viên có vẻ bất lực với lời phê: định trừ điểm mà quả thật bài em không có gì để trừ cả. Và em sợ bạn nhìn bài hay sao mà viết chữ nhỏ vậy?
Lời phê khiến nhiều người không khỏi phì cười vì độ hóm hỉnh của người giáo viên. Còn bài kiểm tra đạt 7,5 điểm này thì nhận được lời phê to đùng và chói lóa. Chép lại mà cũng không xong. Lời phê bá đạo này của giáo viên đã khiến học sinh đứng hình. Còn các bạn, có phải là đang cười hay không? Chúng thật sự vui đấy. Ba, học sinh viết chữ xấu. Một trong những vấn đề mà học sinh thường hay bị giáo viên phê bình trong các bài kiểm tra đó chính là chữ viết. Và phần lớn những bạn viết chữ xấu chắc đã từng nhận được lời phê, nhưng liệu nó có hài hước như cách mà giáo viên này phê bình học trò của mình không? Chữ xấu là dấu hiệu của thiên tài đó em làm bài đúng như một thiên tài luôn. Không biết là những lời cô phê có thật hay không, nhưng cũng coi như một lời an ủi tích cực. Bạn nào viết chữ xấu, nhớ gắng phấn đấu để thành thiên tài nhé. Còn đây là lời nhắc nhở con rể tương lai của một giáo viên, đã khiến mọi người cười không nhạc được mồm. Trình bày bẩn, cẩu thả, xem lại ý thức học ngay nếu muốn làm con rể cô. Xem ra con rể tương lai của cô giáo, con phải cố gắng thêm rất nhiều. Vậy nên bạn nam nào đang ngắm nghé con gái cô giáo thì cố gắng luyện chữ viết cho đẹp nhé. 2. Khi thầy cô IQ cao hơn học sinh. Để trị được những cô cậu học trò lém lỉnh, các giáo viên cũng phải trang bị cho mình những khả năng không phải dạng vừa, nhất là những cô giáo, thầy giáo có IQ cao, như bài kiểm tra nhận được 7,5 điểm này chẳng hạn. Từ câu tục ngữ quen thuộc, cô giáo đã sáng tạo ra lời phê bằng thơ: tốt gỗ hơn tốt nước sơn, dù sao em vẫn tuyệt hơn vài người. Lời phê thú vị này đã nhận được sự tán thưởng từ nhiều bạn trẻ, điển hình như các bạn chia sẻ. Nếu học sinh nào cũng được cô giáo viết lời phê như thế này thì sẽ thật thú vị. Trong khi các bạn khác thì bày tỏ, nếu mình là học sinh này sẽ rất vui khi nhận được lời phê của cô, dù cho bài kiểm tra có bị điểm thấp. Còn trong bài kiểm tra ngữ văn này, yêu cầu nêu ý nghĩa hình ảnh tiếng sáo trong tác phẩm Vợ chồng A Phủ của nhà văn Tô Hoài. Nhưng thay vì viết Vợ chồng A Phủ, thì cậu học trò giỏi ngoại ngữ lại có một phen sáng tạo không đúng chỗ, couple A Phu. Tuy nhiên, tài lẻ này chẳng là gì, bởi cao nhân ắt có cao nhân trị. Giáo viên đã phê tràn dài toàn tiếng Anh, dịch là: một cặp đôi rất đáng yêu, nhưng couple A Phu không phải là tên của truyện ngắn này, vậy nên đừng viết kiểu đó nữa nghe chưa? Em hiểu ý cô chứ? Một, đẳng cấp cao nhất của học sinh. Theo các bạn, đẳng cấp cao nhất của học trò chúng ta là gì? Mọt sách với những số điểm cao ngất ngưỡng, hay đội sổ xếp hàng từ dưới đếm lên? Tất cả đều không phải rồi. Cảnh giới cao nhất của học sinh chính là nộp luôn phao thi cùng bài kiểm tra mà không hay. Chỉ với một giây phút đạn trí khiến nam sinh phải trả giá đắt. Chia sẻ hài hước này đã nhận được hàng chục nghìn lượt thích, và cô giáo thì cười ra nước mắt khi nhìn thấy phao thi nằm luôn trong bài kiểm tra. Chưa hết đâu, khi bạn làm sai mà giáo viên không nỡ trách phạt thì đó mới là cảnh giới cao nhất của học trò chúng ta. Nếu muốn được như vậy, các bạn hãy học hỏi nam sinh này. Sau khi bị bắt vì dùng điện thoại trong giờ học, chàng nam sinh tội lỗi bị thầy giáo yêu cầu viết bản kiểm điểm để tự vấn bản thân. Kết quả khi đọc bản kiểm điểm, thầy giáo đã hàng hán lời khi bị nam sinh thả thính cực đáng yêu. Nhìn ra ngoài cửa sổ, em bỗng nhớ đến hai câu thơ: lá vàng trước gió khẽ đưa vèo, tầng mây lơ lửng trời xanh ngắt. Rồi em lại nghĩ tới thầy. Thầy là người đẹp trai, tốt bụng, yêu học sinh, tâm huyết với nghề, vậy mà em lại làm điều có lỗi với thầy. Thâm tâm em vô cùng giằng xé và dây dứt. Em chân thành xin lỗi thầy. Nếu là bạn có nỡ phạt em học sinh này không? Video đến đây là hết rồi. Nếu bạn nhận được lời phê ấn tượng nào của giáo viên thì hãy chia sẻ với mọi người trong phần bình luận nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo trên kênh Thế giới hôm nay.